Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Ukraine. Trong lúc giao tranh ác liệt, Mỹ bất ngờ tố cáo Nam Phi chuyển vũ khí cho Nga. Ngoại trưởng Ba Lan thì nói rằng, trong vấn đề chiến tranh, Ukraine có thể học tập Nhật Bản. Cập nhật các diễn biến trên chiến trường. Nga công bố hình ảnh lính dù chiến đấu giữa tin đồn tháo chạy ở Bakhmut. Quan chức Mỹ, Wagner kiểm soát 85% Bakhmut, lực lượng Chechnya có thể sẽ giúp sức. Sếp an ninh Ukraine, kế hoạch phản công quân Nga hiện chưa hoàn thành. Tổng thống Zelensky nói cần thêm thời gian để phản công. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Liệu Nhật Bản có tham chiến nếu xung đột nổ ra ở eo biển Đài Loan? Tỷ lệ sinh thấp, các trường học của Ý ngày càng vắng vẻ. Giáo hoàng hối thúc các quốc gia kiểm soát tốt vấn đề người di cư. WHO tuyên bố đậu mùa khỉ không còn là tình trạng khẩn cấp toàn cầu. Tỷ phú Musk nói đã tìm được CEO cho Twitter. Tất cả sẽ có trong bản tin thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tờ Financial Times ngày 11 tháng 5 đưa tin, Mỹ cáo buộc Nam Phi cung cấp vũ khí và đạn dược cho Nga. Theo bài báo, các quan chức Mỹ tin rằng vũ khí và đạn dược đã được chuyển lên tàu Lady R của Nga, cập cảng tại xưởng đóng tàu hải quân Simontown gần Cape Town vào tháng 12 năm 2022. Đại sứ Ruben Fregerty, trưởng phái đoàn ngoại giao Mỹ tại Nam Phi cho biết, quốc gia giàu nhất lục địa đen bị cáo buộc cung cấp vũ khí cho Nga là cực kỳ nghiêm trọng. Nó đặt ra câu hỏi về lập trường được cho là trung lập của Nam Phi trong cuộc xung đột. Tại Quốc hội, lãnh đạo phe đối lập John Steenhuisen đã hỏi Tổng thống Cyril Ramaphosa rằng Nam Phi có trang bị vũ khí cho Nga chiến đấu ở Ukraine hay không. Tổng thống Ramaphosa trả lời rằng một cuộc điều tra đang được tiến hành và từ chối bình luận thêm. Ông cũng chỉ trích nhận xét của đại sứ Hoa Kỳ, cho rằng nó đáng thất vọng, gây hiểu lầm và không mang tính xây dựng giữa hai phái đoàn. Trước đó, đại sứ Fregerty nói với các phóng viên ở thủ đô Pretoria, trong số những điều chúng tôi ghi nhận, tàu chở hàng tại căn cứ hải quân Simontown từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12 năm 2022. Chúng tôi tin chắc rằng nó đã được chất vũ khí và đạn dược trước khi quay trở lại Nga. Cuối tháng 12 năm 2022, Bộ trưởng Quốc phòng Nam Phi Thandi Modise cho biết, con tàu dường như đang xử lý một đơn đặt hàng cũ về đạn dược, rằng vũ khí đã được dỡ xuống chứ không phải chất lên. Nam Phi là đồng minh với Hoa Kỳ ở châu Phi, nhưng nhiều lần tuyên bố rằng họ giữ thái độ trung lập đối với cuộc chiến ở Ukraine và muốn cuộc xung đột được giải quyết một cách hòa bình. Nhưng Nam Phi có những liên hệ gần gũi với Nga, khiến Hoa Kỳ lo ngại về tuyên bố trung lập của họ. Nam Phi đã tổ chức các cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov vào tháng 1 năm 2023, khoảng một tháng sau chuyến thăm được cho là của tàu chở hàng trên. Chuyến đi tạo cơ hội để Ngoại trưởng Nga đổ lỗi cho phương Tây về cuộc chiến ở Ukraine. Và tuần sau, Nam Phi cho phép các tàu chiến của Hải quân Nga và Trung Quốc thực hiện tập trận ngoài khơi bờ biển phía đông nước này. Hải quân Nga mang theo khinh hạm đô đốc Rostkov, một trong những tàu mạnh nhất họ sở hữu. Hải quân Nam Phi cũng tham gia tập trận, mô tả động thái nhằm củng cố mối quan hệ vốn đang phát triển tốt đẹp giữa Nam Phi, Nga và Trung Quốc. Đại sứ Fregerty cho biết, quyết định của Nam Phi tổ chức các cuộc tập trận hải quân vào tháng 2, trùng với lễ kỷ niệm một năm bắt đầu cuộc chiến ở Ukraine, gây ra những lo ngại nghiêm trọng cho Hoa Kỳ. Nam Phi cho biết, cuộc tập trận được lên kế hoạch từ nhiều năm trước khi Nga tấn công Ukraine. Đảng Cầm quyền của Nam Phi, do Tổng thống Ramaphosa lãnh đạo, đã cử một phái đoàn đến Moscow vào tháng trước và nói về việc tăng cường quan hệ với Nga. Điều này làm phức tạp thêm mối quan hệ của nước này với Hoa Kỳ. Ngoại trưởng Ba Lan Zbigniew Rau mới đây nói rằng các quốc gia cần đoàn kết trong việc hỗ trợ Ukraine, vì điều đó cũng quan trọng đối với an ninh của chính họ. Ba Lan hỗ trợ nước láng giềng Ukraine bằng cách cung cấp nhiều thiết bị quân sự. Ba Lan chuyển xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard 2, vũ khí bộ binh, đạn dược và máy bay chiến đấu MiG-29. Ba Lan cũng đã tiếp nhận gần 1,6 triệu người tị nạn Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với NHK ở Tokyo hôm 11 tháng 5, ông Rau nói những gì đang xảy ra ở Ukraine là vấn đề chung của các quốc gia muốn duy trì hòa bình và trật tự quốc tế. Ukraine đang chiến đấu không chỉ vì mình, mà còn vì Ba Lan và các nước khác. Ông nhận định, Ukraine có thể chiến thắng nếu Nhật Bản và các quốc gia phương Tây tiếp tục ủng hộ. Ông nhấn mạnh các lực lượng Nga nên rút khỏi Ukraine. Ba Lan cùng với Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine. Nhật Bản có thể là một hình mẫu cho Ukraine khi đất nước này cũng trải qua chiến tranh, thiên tai
và đi qua nhiều giai đoạn tái thiết. Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố video cho thấy lính dù tinh nhuệ của nước này chiến đấu ra sao trong xung đột Ukraine. Theo Sputnik News, video được quay từ camera gắn trên mũ bảo hộ của một trong các lính dù Nga chiến đấu ở Ukraine. Có thể thấy hỏa lực dữ dội bao trùm khu vực rừng. Thông qua góc nhìn của người lính, người xem có thể quan sát hành động di chuyển xuyên qua lũy hào, cố gắng không phơi mình trước hỏa lực địch, sau đó dùng súng máy khai hỏa vào đối phương. Bộ Quốc phòng Nga không nói rõ thời gian và địa điểm ghi hình. Gần đây, tình hình thành phố Bakhmut có xáo trộn đáng kể. Mạng truyền hình On Chastera đưa tin, ông trùm Wagner Prigozhin ngày 9 tháng 5 tiếp tục chỉ trích Bộ Quốc phòng Nga. Ông nói, hôm nay, một trong các đơn vị của Bộ Quốc phòng Nga rời bỏ vị trí của họ. Ai nấy đều muốn bỏ chạy. Ông cho rằng lính dù Nga làm nhiệm vụ yểm trợ các bên sườn của Bakhmut nhưng đã tháo chạy. Nguyên nhân vì những mệnh lệnh sai lầm của tướng lĩnh. Một người lính không nên tử trận vì quyết định ngu ngốc của các chỉ huy. Những người ra lệnh này đích thực là tội phạm. Ông Prigozhin nói thêm. Trong thông báo vào cuối ngày 9 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các nhóm tấn công đang tiếp tục chiến đấu ở phía tây thành phố Bakhmut. Tờ Politico dẫn lời hai quan chức cấp cao của Mỹ cho rằng lực lượng bán quân sự Wagner vẫn nắm giữ phần lớn lãnh thổ Bakhmut, đồng thời sở hữu kho dự trữ đạn dược đáng kể, mặc dù có một số tổn thất. Vào tuần trước, ông Yevgeny Prigozhin, thủ lĩnh Wagner, đã đe dọa rút toàn bộ chiến binh khỏi thành phố Bakhmut, nơi Wagner đang đóng vai trò chiến đấu chủ chốt ở phía Nga trong những tháng gần đây. Hôm 10 tháng 5, các quan chức Ukraine tuyên bố tái kiểm soát một số vị trí ở ngoại ô thành phố. Nhưng các quan chức Mỹ cho biết không có bằng chứng nào cho thấy Wagner đang chuẩn bị rút lui. Các quan chức Mỹ nói thêm, bất chấp những tuyên bố của ông Prigozhin, nhóm Wagner vẫn tiếp tục nắm giữ các kho dự trữ đạn dược đáng kể và duy trì quyền kiểm soát ít nhất 85% diện tích Bakhmut. Một trong những quan chức khẳng định, trong khi lực lượng Wagner tiếp tục hiện diện ở Bakhmut, cũng có khả năng lực lượng Chechnya tiến vào thành phố để giúp đỡ. Chiến thắng của Ukraine ở Bakhmut sẽ có ý nghĩa biểu tượng nhất định, nhưng các quan chức phương Tây trong những tháng gần đây đã khuyên Kiev không nên đổ nhiều nguồn lực cho trận chiến này. Thay vào đó, tiết kiệm vũ khí và máy bay chiến đấu cho các cuộc tấn công mùa xuân và mùa hè sắp tới. Tuy vậy, hiện tại, Ukraine vẫn tiếp tục bám trụ ở các vị trí tại Bakhmut, quyết không từ bỏ. Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Oleksiy Danilov mới đây hé lộ, các kế hoạch phản công đến nay vẫn chưa được Tổng thống Zelensky phê duyệt. Đài NHK của Nhật Bản dẫn lời ông Danilov ngày 9 tháng 5 cho biết, không một ai biết chính xác tất cả các kế hoạch phản công của chúng tôi, bởi vì kế hoạch vẫn chưa hoàn thành. Ông Danilov nhấn mạnh, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, Volodymyr Zelensky, sẽ là người đưa ra quyết định cuối cùng về thời điểm và phương hướng phản công. Những kỳ vọng về cuộc phản công của Ukraine đang tăng lên ở nước này và tại phương Tây, tạo thêm áp lực đáng kể cho Kiev. Nhưng chính phủ Ukraine và lực lượng quân đội rõ ràng đang chần chừ. Theo NHK, Kiev muốn chuẩn bị thật kỹ lưỡng để đảm bảo thành công. Một số ý kiến tin rằng các lực lượng Ukraine sẽ tiến hành cuộc phản công sớm nhất là trong tháng 5 này. Bộ trưởng Quốc phòng Oleksiy Reznikov vào cuối tháng 4 cho biết, chúng tôi sẽ phản công ngay khi có đủ các yếu tố thiên thời, điều kiện thời tiết thuận lợi và quyết định của các chỉ huy. Đài Sky News của Anh chiều 11 tháng 5 đưa tin, Tổng thống Ukraine Zelensky cho rằng quân đội đất nước ông đủ năng lực phản công nhưng đã mất đi quá nhiều sinh mạng. Ông nói điều đó là điều không thể chấp nhận. Tổng thống Zelensky cũng cho biết, Ukraine cần thêm thời gian để chuẩn bị phản công. Phát biểu trên đài Eurovision News, ông Zelensky nói, các lữ đoàn chiến đấu của Ukraine về cơ bản đã sẵn sàng, nhưng vẫn còn chờ đợi vài thứ, bao gồm xe thiết giáp. Cuộc phản công mùa xuân được Kiev và phương Tây kỳ vọng sẽ làm thay đổi cục diện xung đột. Tuy vậy, Ukraine gần đây cố gắng hạ thấp kỳ vọng. Các quan chức nói rằng chiến dịch phản công không phải viên đạn bạc phá giải mọi vấn đề. Về việc nhượng bộ lãnh thổ cho Nga, ông Zelensky vẫn nhất quyết loại trừ khả năng này. Ông nói, tại sao bất kỳ nước nào trên thế giới phải nhượng bộ đất cho Nga? Mặt khác, theo cập nhật của Sky News chiều 11 tháng 5, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở ở Mỹ cho biết lực lượng Ukraine phản công đạt hiệu quả khiêm tốn xung quanh Bakhmut. Nhận định của Viện Nghiên cứu Mỹ được đưa ra khi xem xét ảnh vệ tinh dịp ngày 9 và 10 tháng 5. Các chuyên gia đánh giá, Kiev đang phản kích dữ dội ở Tây và Tây Nam thành phố. Lực lượng Ukraine trước đó khẳng định đã tiêu diệt 2 đơn vị thuộc lữ đoàn bộ binh cơ giới 72 của Nga ở gần Bakhmut. Đồng thời Kiev cũng tuyên bố tiến công 2,6 km. Phía Nga chưa đưa ra cập nhật mới. Trước đó, truyền thông và nhiều nhà quan sát quốc tế cho rằng việc Moscow kiểm soát hoàn toàn Bakhmut chỉ là vấn đề thời gian. Tiếng gầm rú của máy bay chiến đấu F-35 thường xuyên diễn ra trên bầu trời Misawa, miền Bắc Nhật Bản.
Tại căn cứ đóng quân của Nhật và Mỹ này, phi công hai nước cùng nhau luyện tập. Nguy cơ xung đột ở eo biển Đài Loan khiến cho sự chuẩn bị trở nên cấp bách hơn bao giờ hết. Nhật Bản có kế hoạch tăng gấp đôi ngân sách quốc phòng trong 3 năm tới và mua tên lửa tầm xa để tăng cường sức mạnh. Quân đội Nhật chưa bắn một phát súng nào trong chiến tranh kể từ năm 1945. Liệu họ có tham dự nếu xung đột nổ ra tại eo biển Đài Loan? Vị trí địa lý của Nhật Bản là yếu tố nhạy cảm. Đảo cực Tây nước này cách Đài Loan 111 km. Xung đột có lẽ giảm nguy cơ ra hơn nếu Trung Quốc tin rằng Nhật Bản sẽ tham dự. Theo các chuyên gia, nếu chiến tranh nổ ra, việc giữ cho Đài Loan không bị sụp đổ có thể phụ thuộc một phần vào sự hỗ trợ hỏa lực của Nhật Bản. Theo một bản báo cáo của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quan hệ Quốc tế, Nhật Bản đóng vai trò mấu chốt. Có thể Mỹ cũng can dự, nhưng ở mức tối thiểu. Nếu Nhật Bản tham chiến, khả năng thành công của Đài Loan sẽ cao hơn nhiều. Ông Ochika Taku, một nhà lập pháp của Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền cho biết, nếu xung đột ở eo biển Đài Loan xảy ra, thì Nhật Bản sẽ tham gia. Giống như Mỹ, Nhật Bản duy trì sự mơ hồ về vai trò tiềm năng của mình. Nhưng khác Mỹ, Nhật Bản không có cam kết pháp lý nào để giúp Đài Loan tự vệ, bất chấp những cuộc nói chuyện thường xuyên giữa các chính trị gia hai bên. Chính sách của Nhật Bản đối với Đài Loan không thay đổi trong nhiều năm qua. Ông Christopher Charleston, một cựu quan chức an ninh Mỹ cho biết, suy nghĩ Nhật Bản sẽ dốc toàn lực vào cuộc chiến ở eo biển Đài Loan là sai lầm. Nếu có xung đột, Liên minh Mỹ-Nhật sẽ đối mặt với nhiều thử thách. Nếu Mỹ muốn bảo vệ Đài Loan, thì cần sự chấp thuận của Nhật Bản sử dụng các căn cứ quân sự trong lãnh thổ Nhật, nơi có 54.000 lính xứ cờ hoa đang đồn trú. Nếu Nhật từ chối, Mỹ sẽ nhắc nhở về những hậu quả lâu dài trong trường hợp Đài Loan thống nhất với đại lục. Ông Kanehara Nobukatsu, một cựu quan chức Nhật Bản nói, nếu chúng tôi không đồng ý, liên minh hai nước có thể sẽ kết thúc. Nhật Bản cũng phải quyết định có nên tự mình hành động hay không. Quốc hội Nhật khả năng cao sẽ bác bỏ việc tham chiến trực tiếp. Tuy nhiên hỗ trợ phi chiến đấu thì có thể, ví dụ cung cấp nhiên liệu, chăm sóc y tế và hỗ trợ hậu cần cho các lực lượng Mỹ. Tham gia chiến đấu sẽ đặt ra tình huống phức tạp hơn. Quân đội Nhật chỉ được phép sử dụng vũ lực nếu bị tấn công. Điều này có nghĩa là Nhật Bản chỉ tham chiến hợp pháp nếu cuộc xung đột lan đến lãnh thổ mình. Một đạo luật được thông qua năm 2015 cũng cho phép sử dụng vũ lực nếu một đồng minh của Nhật Bản bị tấn công và điều đó đe dọa đến sự sống còn của Nhật Bản. Tuy nhiên, khả năng nước Mỹ bị tấn công trong trường hợp này cũng rất thấp. Nếu Nhật Bản quyết định tham chiến, họ sẽ phải chọn cách nào hợp lý nhất. Luật pháp Nhật Bản giới hạn việc sử dụng vũ lực nào ở mức độ tối thiểu. Ông Kawono Katsutoshi, cựu tham mưu trưởng Liên quân Nhật Bản nói, trong trường hợp xung đột ở eo biển, Nhật Bản tự lo liệu phần mình, còn Mỹ bảo vệ Đài Loan. Nhật có thể triển khai các tàu ngầm chạy bằng động cơ diesel tới điểm thắt nút ở biển Hoa Đông, nhưng không có nghĩa là mạo hiểm đi vào eo biển Đài Loan. Mặc dù vậy, các lực lượng của Nhật Bản và Mỹ sẽ phải phối hợp với nhau, đặc biệt là trên không. Một số chuyên gia khác nhận định, Liên minh Mỹ-Nhật không được thiết kế cho cuộc chiến ở eo biển Đài Loan. Hiệp ước An ninh Mỹ-Nhật năm 1960 quy định, Mỹ bảo vệ Nhật Bản trong trường hợp lãnh thổ Nhật bị tấn công. Quân đội Nhật Bản và Mỹ có cơ cấu chỉ huy song song. Điều này không giống như Liên minh Mỹ-Hàn Quốc, nơi các lực lượng vũ trang Hàn Quốc sẽ mặc định đặt dưới sự chỉ huy của Mỹ nếu xung đột nổ ra ở bán đảo Triều Tiên. Bộ trưởng Giáo dục Ý hôm 11 tháng 5 cho biết số học sinh của nước này sẽ giảm 1 triệu trong thập kỷ tới do tỷ lệ sinh giảm và tình trạng chảy máu chất xám. Cục Thống kê Quốc gia ISTAT thông tin số ca sinh ở Ý đã giảm xuống mức thấp lịch sử là ít hơn 400.000 vào năm 2022. Đây là lần giảm thứ 14 liên tục. Năm 2022, dân số cũng giảm 179.000 xuống còn 58,85 triệu người. Dân số già đi và đang giảm là mối lo ngại lớn đối với nền kinh tế lớn thứ ba trong khu vực đồng euro, dẫn đến GDP giảm và chi phí phúc lợi cao. Ý hiện cũng là quốc gia có số tiền cho lương hưu cao bậc nhất trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OSCE, gồm 38 thành viên. Chính phủ của Thủ tướng Giorgia Meloni đã ưu tiên vấn đề dân số kể từ khi lên nắm quyền vào năm ngoái, cam kết hỗ trợ các gia đình để tăng tỷ lệ sinh. Bộ trưởng Giáo dục Giuseppe Valditara thông tin, số học sinh sẽ giảm xuống còn 6 triệu trong năm học 2033-2034, từ 7,4 triệu vào năm 2021, với khoảng 110.000 đến 120.000 học sinh ít hơn mỗi năm. Ông nói tiếp, kịch bản trên là đáng báo động, các trường học đang ngày một thưa thớt, các ngôi làng bị bỏ trống và nhiều miền quê hiu quạnh. Theo ông Valditara, số học sinh giảm cũng khiến số lượng giáo viên giảm theo. Nhằm giúp các gia đình, chính phủ tuần trước đã thông qua gói hỗ trợ bao gồm miễn thuế thu nhập, cộng với thêm phúc lợi cho những người có con nhỏ, lên đến 3.000 euro cấp một lần. Ông Valditara cũng cảnh báo, sự suy giảm dân số còn đến từ chuyện các chuyên gia rời khỏi đất nước để tìm công việc tốt hơn ở nước ngoài. Hôm 11 tháng 5, Giáo hoàng Francis đã kêu gọi các quốc gia quản lý làn sóng người di cư một cách tốt nhất có thể và mở rộng các kênh để họ di chuyển an toàn hơn.
Lời kêu gọi được đưa ra trong lúc Hoa Kỳ đang vật lộn với làn sóng người tị nạn tràn đến biên giới phía Nam. Giáo hoàng đưa ra lời kêu gọi trong thông điệp nhân ngày di dân và tị nạn thế giới hàng năm, với chủ đề năm nay là tự do lựa chọn di cư hay ở lại. Ông cũng kêu gọi một cam kết chung để quản lý vấn đề di cư. Các chính trị gia ở những nơi đông người muốn di cư cần thực hiện chính sách minh bạch, trung thực, tự do và dân chủ, mục đích để người dân dễ thở hơn, có cơ hội phát triển kinh tế và không muốn di cư ra nước ngoài nữa. Ông nói tiếp, các cuộc đàn áp, chiến tranh, biến đổi khí hậu và nghèo đói là những nguyên nhân dẫn đến tình trạng di cư ngày nay. Người di cư chạy trốn vì sợ hãi hoặc tuyệt vọng. Các quốc gia cần hợp tác với nhau để tìm cách khắc phục. Giáo hoàng Francis luôn xem việc bảo vệ người di cư và tị nạn là một phần quan trọng trong giai đoạn 10 cầm quyền của mình. Ông nói tiếp, dẫu việc di cư và nhập cảnh là bất hợp pháp, chúng tôi kêu gọi thể hiện sự tôn trọng tối đa đối với phẩm giá của mỗi người di cư. Điều này đòi hỏi các chính phủ phải đồng hành và quản lý làn sóng di cư một cách tốt nhất có thể, xây dựng những cây cầu, không phải những bức tường. Được biết, người di cư đang tập trung ở Mexico, gần biên giới với Hoa Kỳ. Cảnh quay bằng máy bay không người lái cho thấy những đám đông lớn tụ tập tại hàng rào biên giới đối diện bang Texas của Mỹ. Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 11 tháng 5 tuyên bố đậu mùa khỉ không còn là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu, một năm sau khi căn bệnh này bắt đầu lan rộng khắp thế giới. Sau khi số ca mắc giảm, người đứng đầu WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, nói trong một cuộc họp báo trực tuyến rằng ông chấp nhận lời khuyên của một ủy ban cố vấn về việc nên hạ thấp mức báo động liên quan tới đậu mùa khỉ. Thông báo được đưa ra chỉ một tuần sau khi WHO cho biết COVID-19 không còn là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng toàn cầu. Ông Tedros nói tiếp, trong khi các trường hợp khẩn cấp của đậu mùa khỉ và COVID-19 đều đã qua, thì mối đe dọa về những làn sóng bùng phát trở lại vẫn còn đối với cả hai. Hai loại virus tiếp tục ẩn hiện, tiếp tục lấy đi mạng sống. Đậu mùa khỉ hay Mpox vẫn đặt ra những thách thức lớn về sức khỏe cộng đồng, yêu cầu các chính phủ cần cảnh giác, phản ứng mạnh mẽ, chủ động và bền vững. Mặc dù xuất hiện từ lâu ở các vùng Trung và Tây Phi, nhưng vào tháng 5 năm ngoái, các trường hợp mắc Mpox bắt đầu xuất hiện ở châu Âu, Bắc Mỹ, rồi đến những nơi khác, chủ yếu là ở nam giới hoặc đồng tính nam. WHO tuyên bố Mpox là tình trạng khẩn cấp toàn cầu vào tháng 7 năm 2022, nhưng số người bị nhiễm căn bệnh này với các triệu chứng sốt, đau nhức cơ bắp và tổn thương da liên tục giảm từ đó. Hơn 87.000 trường hợp nhiễm và 140 trường hợp tử vong đã được báo cáo từ 111 quốc gia trong đợt bùng phát toàn cầu vừa qua. Ông Tedros nói tiếp, mặc dù chúng tôi hoan nghênh xu hướng giảm số ca mắc Mpox trên toàn cầu, virus này vẫn tiếp tục ảnh hưởng đến các cộng đồng ở mọi nơi, kể cả ở châu Phi, nơi mà sự lây truyền vẫn chưa được hiểu một cách đúng mực. Sau khi dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp toàn cầu với Mpox và COVID-19, hiện chỉ còn bệnh bại liệt đã nằm trong danh sách của WHO. Tỷ phú Elon Musk hôm 11 tháng 5 cho biết ông đã tìm được giám đốc điều hành mới cho Twitter và sẽ chuyển sang vai trò giám đốc công nghệ của nền tảng mạng xã hội này trong vài tuần tới. Ông nói, thật vui mừng thông báo tôi đã thuê một CEO mới cho Twitter. Cô ấy sẽ bắt đầu làm việc sau khoảng 6 tuần nữa. Ông Musk không nêu tên bất kỳ ứng cử viên tiềm năng nào. Theo một số tin đồn, bà Linda Yaccarino, giám đốc kinh doanh quảng cáo tại NBC Universal, có thể là sự lựa chọn của ông Musk. Bà Yaccarino, một nhà lãnh đạo đáng kính trong ngành quảng cáo, đã nói chuyện với ông Musk tại một hội nghị quảng cáo ở Miami vào tháng trước. Khi được yêu cầu bình luận, phát ngôn viên của NBC Universal cho biết, bà Linda đang tập dượt liên tục cho các kế hoạch sắp tới của chúng tôi. Cựu giám đốc điều hành của Yahoo, bà Marissa Mayer, cũng có thể là một ứng viên khác. Cựu giám đốc điều hành YouTube, Susan Wojcicki, và giám đốc điều hành công ty khởi nghiệp Neuralink của ông Musk và bà Steven Zillis cũng nằm trong số những cái tên được nhân viên Twitter thảo luận gần đây. Ông Musk thông báo sẽ chuyển sang vai trò chủ tịch điều hành của Twitter cùng với vai trò giám đốc công nghệ, nơi ông sẽ giám sát sản phẩm, phần mềm và hệ thống. Cổ phiếu Tesla cao hơn 2,1% vào ngày 11 tháng 5. Các nhà phân tích cho biết, thông báo này giúp giảm bớt một số lo ngại của nhà đầu tư về sự tham gia tích cực của ông Musk tại Twitter, khiến ông lơ là Tesla. Cổ phiếu của nhà sản xuất xe điện bị ảnh hưởng sau khi ông Musk tiếp quản Twitter vào tháng 10 năm 2022. Ông Brad Ewing, nhà phân tích tại Roth MKM nói, chiếc neo thuyền mang tên Twitter đã được nới lỏng khỏi chân ông Musk. Giờ đây, ông ấy có thể quay lại dành nhiều thời gian hơn để tạo ra giá trị tại Tesla. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.